Mưa cho nó mát chứ nóng quá rồi. Cho bà con đỡ phải tốn tiền tưới tưới nước. Tốn tiền tưới nước cứ công khổ. Anh ơi, anh hỗ trợ bên này tí, anh mở cái máy xuống không anh? Tí cho nó vừa xe luôn. Đúng máy cũng mất hết rồi. Xin cảm ơn anh nhé, khách hàng đây, khách hàng đây.